Vậy em biết tin gì chưa? YouTuber Kensel Mobile ngoài làm YouTube ra còn bán cả quần áo bóng đá. Nhưng em thấy trên màn ảnh đây là shop của mình. Ngoài ra mình còn gắn link shop ở phần mô tả của kênh cũng như là mô tả của video. Nếu anh em nào yêu quý mình thì hãy ủng hộ cho mình nhá. Cảm ơn anh em rất là nhiều. Chúc anh em xem clip thật vui vẻ. Hello, xin chào anh em. Hôm nay không lằng ngoằng nữa, chúng ta sẽ đi thẳng vào phần 8 hành trình dẫn dắt Bồ Đào Nha tới Cup. Thì như các bạn thấy ở trong video, chúng ta đã đi được nửa chặng đường của mùa giải Division 3. Trải qua 8 vòng, chúng ta có 7 chiến thắng và một trận hòa, có 22 điểm dẫn đầu bảng xếp hạng. Ở vòng thứ 9 chúng ta sẽ gặp Empoli, một câu lạc bộ với bản thân tôi thì là lạ, nhưng tôi nghĩ với anh em thì chắc không lạ đâu nhỉ. Trong trận đấu này tôi dùng đội hình gần như là mạnh nhất của mình. Bởi vì giải đấu cũng gần bước tới những vòng đấu cuối cùng rồi nên tôi cũng muốn vô địch sớm để tập trung cho các giải đấu khác. Và trận đấu bắt đầu, đội tôi là đội có cơ hội đầu tiên và cũng là bàn thắng mở tỷ số của anh Jota ở ngay phút thứ 20. Nhưng đội bạn cũng không phải dạng vừa khi ngay sau đó họ có câu trả lời. Ôi giời ơi, trình là gì mà là trình ai chấm khi tỷ số được quân bình 1-1. Tôi bất ngờ với thực lực đội này luôn đấy. Không chịu thua, số phận đội tôi dồn ép đội bạn và những giây phút cuối cùng của hiệp 1 tỷ số được nâng lên là 2-1 cho Bồ Đào Nha nhờ công của Goncalves sau pha trước thời cơ rất nhanh chóng. Tiếp đó sang hiệp 2 phút thứ 56, tỷ số suýt là 3-1 nhưng thủ môn đội bạn chơi quá xuất sắc. Không phải buồn quá lâu, phút thứ 62 chẳng còn gì để cứu đội bạn nữa rồi. Anh Jota ghi bàn thắng chấm dứt trận đấu, nâng tỷ số lên 3-1 cho Bồ Đào Nha. Và kết thúc trận đấu tỷ số là 4-1, quá nhẹ nhàng cho đội của tôi. Và đội tôi đã có 25 điểm sau 9 vòng, bỏ xa đội xếp thứ 2 tới 8 điểm. Cố gắng lên lại, sắp vô địch rồi. Sau đó tôi đi qua thị trường chuyển nhượng nhưng không có cầu thủ Bồ Đào Nha nào quá xuất sắc cả. Và trận đấu tiếp theo chúng ta sẽ gặp Getafe ở vòng knock-out thứ 3 của giải đấu C1. Câu lạc bộ này thì tôi thấy quen mặt nè. Đội này đến từ giải vô địch Tây Ban Nha mà tôi thấy cũng có tiếng tăm đấy. Nhưng khi đối đầu với đội tuyển Bồ Đào Nha thì chỉ là hạt cát trong sa mạc mà thôi. Tôi vẫn giữ nguyên đội hình của trận trước để chinh chiến ở trận này. Và ngay ở những giây phút đầu tiên, đội tôi đã có một pha phối hợp như thêu hoa dệt gấm. Người dứt điểm cuối cùng là Cuenta bằng cú đánh đầu đẳng cấp khiến thủ môn đội bạn phải bó tay. Pha bóng này xứng đáng được đưa vào sách giáo khoa anh em ạ. Tiếp tục tới phút thứ 37 của trận đấu, Mozart đang kiểm soát bóng. Anh ta một mình một ngựa dẫn bóng về phía khung thành đội bạn. Sau đó đối mặt với thủ môn, anh ta rất dứt khoát tung ra cú dứt điểm đẳng cấp, tỷ số là 2-0. Và thấy trận đấu khá dễ nên tôi tua đến cuối cùng thì đội tôi hiện đang dẫn 2-1 ở những giây phút bù giờ cuối cùng của hiệp 2. Đồng thời Mozart đang đứng trước của đá phạt. Trời ơi, một siêu phẩm được vẽ ra bởi siêu tiền đạo người Tây Ban Nha này. Tỷ số chung cuộc là 3-1. Người chơi xuất sắc nhất trận này chắc chắn là anh Mozart rồi. Sau đó đội tôi bước vào vòng 10 gặp Gem. Câu lạc bộ này rất là quen, nếu như trong ký ức của tôi thì đội này đến từ giải Pháp. Nhưng mà dạo này không thấy nổi nữa rồi hay sao ấy chứ, trước cũng là một câu lạc bộ có tiếng. Ôi, hình như các câu lạc bộ của Pháp khá ưa chuộng những cầu thủ Nhật Bản hay sao ấy. Khi trong đội hình cũng có Nakamura Ito và một con hậu vệ cánh phải. Ngoài ra họ còn có Minamino đang đá ở Monaco nữa. Trận đấu bắt đầu, đội tôi sẽ là đội giao bóng trước và bảo vệ khung thành phía tay phải của các bạn. Ngay phút thứ 5 đội tôi đã có pha tấn công đầu tiên sau pha chuyền đẳng cấp của Jota, nhưng mà Silva đã không tận dụng được cơ hội đó để ghi bàn. Tiếp tục tới phút thứ 9 của trận đấu, đội tôi lại ép sân và lần này bàn thắng đã tới. Một siêu phẩm được vẽ lên bởi anh Jota. Không dùng lại sức ép ở đó, đội tôi liên tục tấn công nhưng thủ môn đội bạn chơi khá chắc chắn nên bàn thắng vẫn chưa tới. Liên tục là những pha bắn phá khiến khung thành đội bạn rơi vào tình trạng báo động. Phải nói thủ môn đội bạn trận này chơi quá xuất thần, giống như thủ môn của U23 bằng led vậy. Nhưng xuất thần đến mấy thì cũng không thể nào chống đỡ được trước sức mạnh của đội tôi. Phút thứ 40 của trận đấu, tỷ số là 2-0 sau pha đệm bóng cực dễ dàng của anh Jota vào lưới trống. Và trận đấu quá dễ dàng, kết thúc tuy là ép sân nhiều nhưng đội tôi vẫn không ghi thêm được bàn thắng nào. Tỷ số chung cuộc là 2-0, anh Jota là người chơi hay nhất trận này. Sau khi kết thúc trận đấu, tôi đã ra thị trường chuyển nhượng và thấy con hàng Danot. Hiện khứa này đang chảy trong mình dòng máu của quỷ đó và năng khiếu hài hước cũng do chính nhà hát những giấc mơ bồi đắp cho anh. Nhưng đằng nào anh cũng là một người con của xe le cao châu Âu nên tôi quyết định sẽ mua. Tiếc là không đủ vàng nên tôi đành dùng 26 kim cương để giữ khứa này lại trong 2 ngày. Cách bây giờ để kiếm vàng là tham gia các trận đấu. Và trận tiếp theo đội tôi sẽ gặp Starbucks. Trong đội hình của đội bạn khá chất lượng nên tôi cũng tung ra đội hình mạnh nhất của mình, vì đây là vòng tứ kết quả siêu cúp quốc gia nên không có chỗ cho sai lầm. Và phút thứ 7 của trận đấu, Silva có đường truyền đẳng cấp cho Mozart đối mặt với thủ môn. Siêu tiền đạo này đã tung ra cú sút hiếm hóc mở tỷ số cho đội tuyển Bồ Đào Nha.
Tiếp tục tới phút thứ 13 của trận đấu, tỷ số là 2-0 sau pha sút xa đẳng cấp của Silva. Chưa dừng lại sức ép ở đó, đội tôi liên tục tạo ra những cơ hội ngon ăn buộc đội bạn phải co cụm về phòng ngự không thể tấn công nổi. Vào phút thứ 30 của trận đấu, tỷ số là 3-0. Morata có cú đúp của mình trong trận đấu này. Trước khi kết thúc trận đấu, đội bạn cũng có một cơ hội khá là nguy hiểm nhưng tiền đạo Beza không thể đánh bại được thủ môn của đội tôi. Tỷ số chung cuộc là 5-1. Như vậy đội tôi đã bước vào bán kết quả siêu cúp quốc gia gặp Sheffield, một câu lạc bộ rất mạnh của nước Anh. Nhưng trước mắt đội tôi phải hướng đến vòng đấu thứ 11 của giải Division 3 gặp Sunderland. Câu lạc bộ này cũng từng một thời khuấy đảo cả nước Anh nhưng bây giờ thì nặn mất hút rồi. Nhìn đội hình cũng không thấy ông nào nổi bật cả. Đúng với câu phong độ là nhất thời đẳng cấp là mãi mãi khi Sunderland không hề dễ chơi. Cho tới phút thứ 25 đội tôi vẫn bị đội bạn ép sân. May mà hàng thủ và thủ môn của đội tôi chơi tốt nên chưa bị thua bàn nào. Sang tới phút thứ 37, Diogo Jota đang đứng trước một quả đá phạt. Đây là cơ hội tốt để mở tỷ số nhưng mà cú đá phạt đã không qua được hàng rào. Sau đó sang đầu hiệp 2 đội tôi lại bị đội bạn ép sân, nhưng cũng chính từ pha tấn công không thành đó đội tôi có một cơ hội phản công nhanh. Và bàn thắng đã tới sau cú sút chéo góc đẳng cấp của Silva. Tỷ số là 1-0 cho Bồ Đào Nha ở phút thứ 56 của trận đấu. Đội bạn thật sự là một con quái vật khi sau bàn thua họ lại ép sân đội tôi. Nhưng đội tôi sẽ chấm dứt mọi hy vọng của đội bạn ở phút thứ 72 này. Không cú bấm bóng qua đầu thủ môn rất tinh tế nhưng lại thiếu sự chính xác. Tới phút thứ 78, liệu đây có phải là một bàn thua của đội tôi? May mà cú sút đi ra ngoài, thoát hết cả tim. Một tình huống tặng quà của thủ môn đội bạn, Jota đã không từ chối món quà đó và đáp lại bằng một bàn thắng tuyệt đẹp. Kết thúc trận đấu tỷ số là 2-0. Nhìn các chỉ số phụ thì thực sự không ai nghĩ rằng Sunderland là đội bóng yếu cả. Và như vậy đội tôi đã có 31 điểm bỏ xa đội xếp thứ hai là Starboard tới 10 điểm. Cơ hội vô địch sớm đây rồi. Sau đó tôi thấy đã đủ vàng để xúc em Dalot về, vì vậy không chần chừ tôi lập tức mua ngay. Và rát tinh đội hình đã lên được 75. Dalot đến rất là hợp lý khi bây giờ đội tôi sẽ phải đối đầu với một đội bóng rất mạnh mang tên là Lazio. Nhưng không sao, tôi vẫn sẽ chơi hết mình. Tôi còn chưa thèm tung ra đội hình mạnh nhất của mình, sợ đội bạn bị ngợp. Và ngay phút thứ 5, Guedes đã có cơ hội đầu tiên nhưng cú sút đã không thể qua được hậu vệ đội bạn. Sau đó đội tôi được hưởng một cuộc phạt cóc nhưng lần này Boveda đã làm tốt hơn khi cú đánh đầu là cực khó. Bóng bay ra ngoài tầm với của thủ môn đội bạn mở tỷ số 1-0 cho đội tuyển Bồ Đào Nha. Phút thứ 9 của trận đấu, Guedes đang một mình dong bóng băng băng về phía khung thành của đội bạn. Sau đó tưởng chừng anh ta sẽ tung ra cú sút nhưng đây là một tình huống kiểu gì ấy tôi cũng không hiểu khứa này định làm gì nữa. Rồi tiếp tục tới phút thứ 16 của trận đấu, Jovela của đội bạn có pha soạt sau ác ý và phải nhận xét thẻ đỏ trực tiếp. Đội tôi được thực hiện một quả đá phạt. Guedes là người sút nhưng bóng đi quá xa so với khung thành. Lazio cũng không phải dạng vừa khi chỉ chơi với 10 người nhưng đội bạn vẫn ép sân được đội tôi. Vào phút thứ 30, một pha sút xa quá đẳng cấp của các Diallo. Tưởng chừng như pha này không có gì nhưng mà một khoảnh khắc xuất thần đã giúp cho đội bạn có bàn thắng gỡ hòa. Sau đó đội tôi cũng dồn lên tấn công bằng những pha sút rất nguy hiểm nhưng thủ môn đội bạn chơi quá xuất sắc. Mãi cho tới phút thứ 80 sau của đá phạt gần 16m50 bóng được treo vào trong. Costa bật cao lên đánh đầu nâng tỷ số lên 2-1 cho Bồ Đào Nha. Và kết thúc một trận đấu vất vả, đội tôi giành chiến thắng nghẹt thở trước Lazio với khoảng cách một bàn. Tuy chỉ còn chơi với 10 người trên sân từ khá sớm nhưng Lazio đã tạo ra rất nhiều sóng gió cho đội tôi. Và kết thúc trận đấu vừa rồi, cá nhân tôi đã nhận được danh hiệu Amateur 7 với 110 trận thắng. Trông màu tím này đẹp đấy chứ. Và vượt qua được Lazio, tôi tiến vào tứ kết cúp C1 gặp AC Milan, một câu lạc bộ phải gọi là đẳng cấp bậc nhất của nước Ý. Không biết họ đã bao nhiêu lần vô địch giải quốc nội rồi và đã từng vô địch C1. Đây là lần đầu tiên đội tuyển Bồ Đào Nha của tôi gặp đội này, không biết có gì khó khăn không. Sau đó tôi vào thị trường chuyển nhượng thì gặp thủ môn có tên là Silver chỉ số 76, ngon hơn hai thủ môn hiện tại tôi có. Nhưng mà với lượng kinh tế bây giờ thì tôi không thể mua em nó về được. Vì vậy tôi sẽ bỏ qua. Tôi vào xem tình hình đội hình của mình thế nào thì phát hiện ra rằng có 3 ông chấn thương cùng một lúc. Do các đội mà tôi gặp họ sọc liên tục. Vì vậy tôi phải dùng cái chữa trị vàng để hồi phục thể lực cũng như là chấn thương cho các cầu thủ giúp họ có thể trạng tốt nhất bước vào trận đấu.
Vòng thứ 12 ở giải Division 3 nếu như không nhầm thì chỉ cần thắng trận này hoặc hòa là đội tôi đã chắc chắn nên ngôi vô địch sớm 3 vòng đấu. Vì vậy tôi sẽ cố gắng ít nhất là được 1 điểm trong trận này. Nhưng có vẻ trông khá khó nhai, khi những giây phút đầu tiên đội tôi đã bị đội bạn ép sân và sức ép quá lớn khiến đội tôi không thể chống đỡ được khi phút thứ 51 họ đã mở tỷ số. Nhưng 10 phút sau đấy thủ môn đội bạn làm cái trò ngáo đá đã giúp cho Guemdes của đội tôi ghi bàn thắng gỡ hòa 1-1. Quá là may mắn luôn, và sau đó đội tôi cũng đã chơi tự tin hơn. Phút cuối cùng của thời gian thi đấu chính thức Guemdes có một cơ hội đối mặt với thủ môn đội bạn nhưng cú sút không đủ tốt để đưa bóng vào lưới, quá đáng tiếc. Sau đó đội tôi được thực hiện một cuộc phạt góc. Santos bật cao lên đánh đầu nhưng không thể thắng được hậu vệ đội bạn. Tình huống vẫn chưa kết thúc ở đó. Người đang cầm bóng là Goncalves. Anh ta chuyền vào trong Boveda một lần nữa không thể thắng được tình huống trên không khi so kè với hậu vệ đội bạn và kết thúc trận đấu tỷ số hòa 1-1. Nhìn chung đội tôi đã đạt được kết quả tối thiểu để giành được ngôi vô địch, đó là một trận hòa. Và đó, như tôi đã bảo thì bây giờ gửi tôi đang có 32 điểm sau 12 vòng đấu, bỏ xa đội xếp thứ 2 tới 11 điểm mà giải đấu còn 3 vòng nữa. Vì vậy tôi đã chắc chắn lên ngôi vô địch. Bây giờ sẽ tập trung vào trận tứ kết quả giải C1 gặp AC Milan và giải đấu siêu cúp quốc gia. Còn giải đấu Division 3 thì tôi sẽ tung ra đội hình phụ để đá thôi. Và trận này gặp AC Milan là một trận đấu vô cùng quan trọng. Vì vậy tôi đã tung ra đội hình gần như là mạnh nhất mà mình có. Mong rằng sẽ đạt được một kết quả tốt trước đội bóng thành Milan này. Nhìn đội hình đội bạn trông khá là khiếp, trong đó có Rafael Leo, một cầu thủ mà trong tương lai chắc chắn phải có trong đội hình của đội tuyển Bồ Đào Nha. Sau khi làm các thủ tục khởi động cũng như là chào cờ thì trận đấu được bắt đầu. Đội tôi sẽ là đội giao bóng trước trong hiệp 1 và bảo vệ khung thành phía tay trái của các bạn. Mãi cho tới phút thứ 25 của trận đấu mới có cơ hội nguy hiểm đầu tiên. Và không do dự, anh Jota tung ra cú sút từ rất xa khiến thủ môn đội bạn bất ngờ và không thể cản phá. Một siêu phẩm được vẽ ra. Tỷ số là 1-0 cho Bồ Đào Nha. Anh Jota không ghi bàn thì thôi, chứ đã ghi bàn thì toàn siêu phẩm. Nhưng AC Milan cực kỳ đanh đá khi phút thứ 34 họ có một câu trả lời rất rõ ràng: may mà thủ môn đội tôi chơi tốt. Ngay sau đó họ có cuộc phạt góc, may mà cú đánh đầu đi ra ngoài. Cho tới những phút thi đấu cuối cùng của hiệp 1, đội tôi có một cơ hội tiếp theo, tiếc là Morata đã có cú đánh đầu bóng đi không chính xác. Sang hiệp 2 phút thứ 56, sau một pha chuyển lội bóng đập vào chân hậu vệ đội bạn nhưng vô tình lại là một đường chuyền đẹp cho Morata băng lên dứt điểm ghi bàn nâng tỷ số lên 2-0 cho đội tôi. Ngay sau đó phút thứ 61 tỷ số đã là 3-0, người ghi bàn vẫn là Morata sau cuộc sút xa cực kỳ hiểm hóc. Kết thúc trận đấu tỷ số là 4-0. AC Milan cũng chỉ là cái tên mà thôi, chứ cũng chả có cái vẹo gì để ngăn cản đội tôi cả, hi hi. Như vậy tôi đã tiến vào bán kết quả cúp C1 gặp Lille. Hình như đội này đến từ giải vô địch quốc gia Pháp thì phải. Và so với hai đội còn lại đó là Barcelona và Porto ở cặp đấu khác thì Lille là đối thủ dễ chơi nhất rồi. Trước mắt đội tôi sẽ phải bước vào trận đấu thủ tục ở vòng 13 gặp đội đang xếp thứ 3 đó là Leganes. Và như tôi đã nói thì các trận đấu còn lại chỉ là mang tính chất thủ tục nên tôi tung ra đội hình yếu vào thi đấu. Tuy đá với đội hình yếu nhưng đội tôi liên tục tạo ra những cơ hội nguy hiểm khiến đội bạn phải co cụm về chống đỡ. Và lần lượt những bàn thắng thứ nhất, thứ hai cũng đã tới. Kết thúc trận đấu tỷ số là 3-0 cho đội tôi quả Easy Game. Trận thi đấu sau đó tôi vào thị trường chuyển nhượng thì thấy con hàng Mitoma của Nhật Bản. Tính ra con nặc mới lập gặp nhiều hàng châu Á phết. Bởi vì hàng châu Á chỉ số thấp nên thường sẽ được đưa ra đầu tiên. Có khả năng tôi lập đội hình châu Á mới để chơi thôi nhỉ, hi hi. Và trận đấu tiếp theo đội tôi sẽ gặp Sheffield ở bán kết siêu cúp quốc gia. Mệnh lệnh là phải chiến thắng để tiến vào trận chung kết bảo vệ ngôi vương. Trận đấu bắt đầu, phút thứ 12 đội tôi có pha tấn công đầu tiên, Jota và Morata phối hợp rất ăn ý để ghi bàn thắng mở tỷ số cho đội tuyển Bồ Đào Nha. Tiếp tục tới phút thứ 23 của trận đấu, Jota có một pha bứt tốc rất nhanh để thoát đi sự theo kèm của hậu vệ đội bạn, buộc hậu vệ đội bạn phải có pha phạm lỗi trong vòng cấm kiếm về một của penalty. Bản lĩnh của anh Jota là không phải bàn khi anh ấy tung ra một cú sút rất nhẹ nhàng đủ để đánh bại thủ môn đội bạn, nâng tỷ số lên 2-0. Trước khi kết thúc hiệp 1, tỷ số được nâng lên là 3-0 sau cú đánh đầu rất dũng mãnh của Morata.
Như vậy kết thúc trận đấu tỷ số là 4-0, một chiến thắng hủy diệt. Đội tôi đã tiến vào chung kết siêu cúp quốc gia mà không gặp một chút khó khăn nào. Và đối thủ trong trận chung kết sẽ là Konola, một câu lạc bộ tôi đã từng nói là có cái tên khá giống virus Corona. Nhưng tôi phải bước vào trận vòng thứ 14 của giải Division trước. Vẫn như vậy tôi sẽ tung ra đội hình gà gà của mình thôi để giữ chân các trụ cột cho những trận đấu quan trọng hơn. Và những trận thủ tục này không có gì để xem nên tôi toa đến cuối luôn. Tỷ số chung cuộc là 3-0. Đây mới là trận đấu quan trọng nè khi tôi bước vào bán kết cúp C1 gặp Lin. Trận này phải chiến thắng để bước vào trận chung kết bảo vệ ngôi vô địch. Và đúng như mệnh lệnh, ngay những giây phút đầu tiên đội tôi đã dồn ép đội bạn về phần sân nhà, liên tục tung ra những cú sút hay cú đánh đầu nguy hiểm, tiếc là chưa có bàn thắng. Và cuối cùng bàn thắng phải đến sau pha sai lầm của thủ môn đội bạn khi có tình huống băng ra ngoài vòng 16m50 và kiểm soát bóng không tốt. Qua đó giúp cho anh Jota dứt điểm ghi bàn mở tỷ số 1-0 vào đúng phút cuối cùng của hiệp 1. Sau khi có bàn thắng, đội tôi càng chơi càng hăng. Khi phút thứ 64, Morata đang một mình một bóng băng thẳng về phía khung thành đội bạn và tung ra cú sút cực kỳ quyết đoán. Tỷ số là 2-0 và đó cũng là bàn thắng cuối cùng trong trận đấu này. Trận đấu kết thúc, đội tôi đã có chiến thắng để tiến vào trận chung kết C1 lần thứ 4 liên tiếp. Liệu đây có phải là một phong độ hủy diệt của Bồ Đào Nha hay không, và tôi sẽ giấu cái tên ở trận chung kết C1 đội tôi phải gặp đi cho anh em hồi hộp, hi hi. Còn bây giờ tôi sẽ bước vào trận đấu cuối cùng của giải Division 3. Giải này tôi lên ngôi vô địch rồi nên cũng chả quan trọng nữa. Và kết thúc trận đấu tỷ số là 3-2. Mặc dù dùng đội hình gần như là yếu nhất nhưng đội tôi vẫn giành chiến thắng với màn lật ngược, thế trận không còn gì là tuyệt vời hơn. Khi bị dẫn trước 2 bàn nhưng rồi cuối cùng vẫn giành chiến thắng 3-2. Như vậy tổng kết lại, đội tôi vẫn bất bại sau 15 vòng đấu với 13 chiến thắng và 2 trận hòa. Phải gọi là ao trình cả giải đấu. Và đối thủ của trận chung kết C1 đã lộ diện, đó là Barcelona, câu lạc bộ được đánh giá là mạnh nhất trên thế giới ở thời điểm hiện tại. Nhưng trước khi bước vào trận đấu, tôi sẽ thay số áo cho anh Jota như mọi người yêu cầu. Anh ấy mặc số áo 20 và tôi cũng trao cho anh ấy đôi giày đỏ với mong muốn là anh ấy sẽ mang lại cho tôi may mắn ở các trận đấu tới. Quay lại với trận chung kết C1 siêu kinh điển giữa Bồ Đào Nha và Barcelona thì đây là một trận đấu không thể bỏ lỡ được. Và tôi cũng đánh giá tính chất trận đấu này rất cao, vì vậy đã tung ra đội hình mạnh nhất và dùng vàng để hồi phục thể lực cho những cầu thủ chủ chốt. Nhìn qua đội hình này, khéo giải ngân hà Real Madrid còn khiếp sợ chứ nói gì đến Barcelona hay MU, haha. Tuy nhìn về chất lượng đội hình thì đội bạn có vẻ đẳng cấp hơn rất nhiều, nhưng xét về phong độ và sự ăn ý phối hợp thì đội tôi hoàn toàn ăn đứt bà xã. Nhìn của sân đấu chắc phải chứa được khoảng tầm hơn 100.000 chỗ ngồi mất. Và không nể năng gì khi đội tôi đã dồn ép Barcelona ngay từ những giây phút đầu tiên. Và phút thứ 17 tỷ số đã được mở 1-0 cho Bồ Đào Nha nhờ công của anh Jota. Sau đó đội tôi tiếp tục ép sân. Đăng giá của này phải bê lên ti chứ trọng tài bắt điêu kinh khủng. Nhưng tới cuối hiệp 1 đội tôi lại bị dồn ép ngược trở lại, nhưng sức ép là chưa đủ để giúp cho Barca có bàn thắng gỡ hòa. Sang tới hiệp 2 phút thứ 58, đội tôi có một pha phối hợp phải gọi là đẳng cấp. Liên tục là những pha phối hợp một chạm đáng được đưa vào trong sách giáo khoa anh em ạ. Và kết thúc trận đấu tỷ số là 3-0. Một trận chung kết quá ao trình của Bồ Đào Nha. Tưởng Barcelona sẽ gây ra nhiều khó khăn nhưng không, và ngôi vô địch vẫn dành cho đội tuyển Bồ Đào Nha của tôi. Sau đó có một điều vô cùng bất ngờ khi tôi vào thị trường chuyển nhượng thì gặp Joao Cancelo, một người bây giờ đã sang Ả Rập thi đấu nhưng vẫn là một cầu thủ thuộc top đầu trên thế giới. Với chỉ số 81 thì tôi đã có cầu thủ thẻ vàng thứ 2 của đội tuyển Bồ Đào Nha. Đây là một bước tiến tăng vọt cho đội hình của tôi mà cũng là một chỗ dựa vững chắc cho hàng hậu vệ. Sự bổ sung Cancelo là rất hợp lý. Ngay sau đó tôi đưa cầu thủ này vào sân ngay từ đầu trận chung kết siêu cúp quốc gia gặp Konola. Trận này mà không ăn nữa thì thôi, chứ trong đội hình bây giờ là quá chênh lệch khi đội tôi tỏ ra mạnh hơn và đồng đều hơn ở các tuyến. Và trận đấu bắt đầu. Ngay ở phút thứ 4 đội tôi đã có cơ hội đầu tiên nhưng Morata đã bỏ lỡ nó. Không phải buồn quá lâu khi phút thứ 7 tiếp tục là Morata đã sửa sai. Lần này cú sút phải gọi là đỉnh của đỉnh khi bóng bay thẳng vào góc cao khung thành. Đội bạn có vẻ đã sôi máu khi phút thứ 20 hậu vệ Kumbula có pha sạc sau dẫn tới một chiếc thẻ đỏ trực tiếp. Đồng thời giúp Morata có pha đá phạt ngay trước vòng 16m50, nhưng anh ta lựa chọn phối hợp với đồng đội tiếp cú giật cót của Costa là quá nhẹ. Sau khi chơi hơn người, đội tôi liên tục dồn ép đội bạn, tiếc là những pha sút đã bị thủ môn đội bạn chơi quá xuất sắc cản lại. Nhưng xuất sắc đến mấy thì cũng phải chào thua sau liên tiếp những pha phối hợp đẳng cấp và Morata đã có bàn thắng thứ 2 trong trận đấu này. Kết thúc trận đấu tỷ số là 3-0, người chơi xuất sắc nhất trận là anh Jota. Và như vậy đội tôi đã hoàn thành cú ăn 3 lần thứ 4 liên tiếp của mình.
Sau đó tôi vào thị trường chuyển nhượng thì thấy cầu thủ tiếp theo của Bồ Đào Nha chơi ở vị trí tiền vệ phòng ngự đó là Florentino. Sao nghe như con tướng trong Liên Quân thế nhỉ? Nhưng mà tôi không đủ vàng để mua khứa này nên tôi bỏ qua luôn. Sợ mua khứa này về lại 1 cân 11 như trong Liên Quân 1 cân 5 thì lại ao trình quá. Đá thế mất vui. Và tôi hướng tới trận gặp những ngôi sao ở giải đấu Division 3 và mục tiêu lại là chiến thắng. Nhưng mà có vẻ như đội này đã mạnh hơn rất nhiều khi ngay từ những giây phút đầu tiên họ đã dồn ép lên tấn công nhưng không có hiệu quả. Phút thứ 12 đội tôi có câu trả lời rõ ràng hơn khi Guedes đã ghi bàn thắng mở tỷ số 1-0 trong Bồ Đào Nha. Phút thứ 20 đội tôi vẫn tiếp tục ép sân và những pha phối hợp một chạm cực kỳ hay giúp cho Silva đối mặt với thủ môn. Cú sút sau đó là quá quyết đoán. Tỷ số được nâng lên là 2-0 và kết thúc trận đấu tỷ số chung cuộc là 4-0. Đội tôi đã lên ngôi vô địch trong trận giao hữu với các ngôi sao ở giải Division 3. Một màn nâng cúp tuyệt vời với người đội trưởng là Cancelo. Như vậy tổng kết lại ở giải Division 3 thì đội tôi đã vô địch giải đấu với 15 trận bất bại gồm 13 trận thắng và 2 trận hòa. Có 41 điểm bỏ xa đội xếp thứ hai là Alaves tới 16 điểm. Các giải cá nhân như vua phá lưới và vua kiến tạo cũng không thể thoát khỏi tay đội tôi. Ở trận chung kết C1 thì đội tôi đã đánh bại Bà Xã với tỷ số 3-0 để lên ngôi vô địch. Ở các hạng mục cá nhân thì cũng nằm trong tay đội tôi gần hết. Ở giải siêu cúp quốc gia cũng là một chiến thắng hủy diệt 3-0 trước Colaner. Như vậy ở phần 8 này chúng ta đã hoàn thành giải đấu Division 3 với cú ăn 3 hoàn hảo. Và phần 8 cũng kết thúc ở đây thôi. Hẹn mọi người ở những phần tiếp theo của hành trình này nhé. Trong những phần tiếp theo tôi sẽ cố gắng làm mới nội dung và đa dạng hơn các sự kiện ở trong game. Còn bây giờ thì xin chào và hẹn gặp lại. Bye bye!